Lên đỉnh. Đỉnh ở đâu? Các bạn ơi, tụi mình đang đi hiking ở đỉnh Sandia Peak, là một trong những đỉnh cao nhất của New Mexico. Wendy là một trong những người là mê tuyết, nhưng mà Wendy vẫn chưa biết trượt tuyết. Thế hôm nay cũng nhân thể đây thì tụi mình cũng xin giới thiệu trang phục và đi hiking ngày mùa đông. Giày này tăng ma sát này, rồi bảo vệ mũi chân, gót chân, quần gió chống nước, và áo thì cũng rất là kín gió. Đây là quang cảnh từ phía trên khu ski resort ở đỉnh Sandia Peak. Đi cẩn thận không ngã. Wendy, wait. Lún ra, lún. Đi nhìn đường nhá. Ôi, nước mũi em đông đá rồi. Thế hả? Nước mũi đông thành tuyết hả? Hay lỗ mũi trắng xóa hả? Áo đỏ chứng tỏ. Đây là nhân vật lần đầu tiên đi leo đỉnh núi tuyết. Tụi mình sắp lên đỉnh rồi mọi người ạ. Thực ra cái đỉnh này mới gọi là, chưa phải gọi là đỉnh, mà mới chỉ là giữa đường thôi các bạn. Ôi, bị sụt tuyết à. Tuyết ở đây cái giày phải cỡ khoảng 20 inch. Đừng lên. Đó. Nhún người xuống. Rồi, cút xuống. Rồi, bám cái cây. Rồi, tại vì đây nó nhiều tuyết. Chim đâu rồi? Chồng có giờ đi tuyết cho mình chưa? Đi rồi, đi nhiều nhé. Đi đâu hả? Đó. Đi nào? Đi weekend này rảnh rồi. Đi mình. Trời đất ơi. Đi mình. Té rồi chứ. Trai bao nhiêu thứ rơi trong tim hụt hẫng như mất một thứ gì, không ai hiểu thấu vì tình yêu những đứa trẻ con thì. Quay ra đây. Wendy đang hát để đuổi gấu. Gấu sau khi nghe thấy giọng ca của Wendy sẽ chạy hết. Anh chạy đi, anh cũng là gấu mà. À. Cho tay chị áo đây.
Yeah, this feeling is so great. Tụi mình đang trên đường về. Giữa rừng tuyết trắng có một bông hậu màu đỏ. Ông hậu đang hơi bị mệt đó. Các bạn có thấy là cảnh tuyết ở đây thật là đẹp không? Winter Wonderland.